bà lỡ dân sạc xa bì rực biếp trên trăm mê chủ thì muối ca chờ rớ bà bút nâng ca bằng cạt bụi muối cho mùi sẽ đã xâm khát nây ca chờ rớ bụi bà bắt đầu cầu trả ơn bà lụt lò lướn thôn nâng chấm ngư rư gọi khi mình chấm ngư cho lón thôn nâng chấm nây khoa quân ập hiếp thôn nâng bà già ca khăn ông sọc đó sạch bàn chả hơi mê rô chiết chẳng anh bên ý dùm nâng đầm rơi cá tiếp xa.